Trước đây mình ít dám uống cà phê vì dễ bị mệt tim với mất ngủ. Xong tình cờ thử Cold Brew Arabica đặc sản này thấy hợp cực kỳ. Hàm lượng caffeine khá thấp, chỉ khoảng 0,8 đến 1,2% thôi, nên tỉnh táo nhẹ nhàng chứ không bị gắt. Uống xong cảm giác sảng khoái vừa đủ, không bị bồn chồn hay khó ngủ. Điểm mình mê nhất là vị rất thơm, có hương hoa với trái cây nhẹ nhẹ, không bị đắng gắt như nhiều loại cà phê khác. Dạo này mình còn kết hợp uống cùng Eat Clean với tập luyện để hỗ trợ siết dáng nữa. Mình để em nó dưới giỏ hàng rồi nha. Ai sợ say cà phê nên thử.